Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn với nguyên liệu quen thuộc từ cá và một cách giúp chiên cá không văng dầu rất đơn giản và dễ áp dụng. Không cần chiên cá với quá nhiều dầu mà cá vẫn giòn, chín đều ngon mà không bị ngấm dầu nữa nha. Mời các bạn cùng vào bếp với mình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Như thường lệ thì mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này trước khi bước vào nấu ha. Cắt nhỏ hành tây nè, chẻ đôi của hành tây ra và mình cắt hành tây thành những miếng nhỏ như thế này. Mình thích dùng cả hành tây trắng và hành tím luôn nha. Hành tím thì giòn và hơi cay, còn hành tây trắng thì mềm và ngọt hơn. Và mình dùng hai loại hành cho thêm màu sắc nữa nha các bạn. Tiếp đến thì mình đập dập và băm nhuyễn 3 tép tỏi. Sử dụng thêm vài lát gừng nữa cho thơm nè. Hành lá thì mình cắt nhuyễn đầu hành để xào cùng, còn lá hành thì mình để trang trí cho thơm ha. Thêm vài lát ớt nữa. Nếu ai thích ăn cay mình dùng ớt hiểm, còn muốn ít cay thì mình dùng ớt sừng nhé các bạn. Bây giờ thì mình sẽ sơ chế cá. Cá này là cá điêu hồng mình mua ở Costco đó các bạn. Không biết là có phải là giống như cá điêu hồng ở Việt Nam mình không? Bên này họ gọi là cá tilapia. Cá này có thịt chắc ngọt rất ngon. Cá đã được cạo vải và lấy ruột rồi. Mình rửa sạch lại với muối và giấm cho bán đi mùi tanh ha. Bây giờ mình cắt bỏ vây và đuôi đi ha. Dùng khăn giấy bếp thấm khô nước, hoặc là các bạn để cho cá thật là ráo nước nha. Nếu mà mình để cá còn ướt thì khi chiên không khác gì mình bỏ bơm vào chảo đâu nha các bạn. Nước còn lại chưa khô bị sôi, ngay lập tức nó làm cho dầu bị văng mạnh đó. Nó văng dữ lắm luôn đó. Có một bí quyết nhỏ để cá không bị văng dầu mà trước đây mình hay dùng là hòa tan bột vào trong dầu. Nhưng phải dùng khá nhiều bột và có khi dầu vẫn bắn ra ngoài luôn. Cách này mình thoa trực tiếp bột lên lớp da cá luôn ha các bạn. Mình dùng một ít bột năng thoa đều lên phần da cá, cả phần trong bụng cá, những chỗ có tiếp xúc với dầu đó các bạn. Làm như vậy khi chiên bảo đảm sẽ không bị văng dầu, gây bỏng da hay là làm dơ sàn nhà nữa đâu nha các bạn. Tiếp theo mình pha nước sốt gồm có 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh tương cà, 1 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh đường, 1 chén rưỡi nước. Khuấy đều lên cho tan gia vị. Sau đó mình khuấy thêm một ít bột năng. Bột năng này để một chút nữa mình cho vào nước sốt, giúp nước sốt sánh quyện và ngon hơn ha. Cho một lượng dầu vừa phải vào chảo. Mình dùng chảo chống dính sau lòng nha, để cho nó dễ chiên hơn đó. Và mình không cần phải chiên cá ngập dầu đâu nha các bạn. Khi dầu vừa nóng già thì mình cho cá vào chiên. Mình chiên ở lửa vừa không quá lớn nha. Thỉnh thoảng trong lúc chiên mình lắc chảo, nghiêng chảo để cá áo đủ dầu, chín vàng đều ha. Khi một mặt cá đã vàng rồi thì mình mới lật cá qua mặt còn lại để chiên tiếp. Và đến khi cá vàng đều hai mặt như thế này là được ha. Mình cho dầu còn dư ra một cái chén. Các bạn xem lượng dầu cần dùng để chiên một con cá. Chỉ cần nửa chén dầu thôi là đủ nè. Mình cho cá tạm ra một cái đĩa ha. Dùng lại cái chảo này luôn. Thêm một muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm.
cho hành tây và đầu hành vào phi luôn. Nếu bạn ăn được cay thì mình cho ớt vào lúc này luôn ha. Xin thông báo đến tất cả khán giả yêu thương, hiện nay kênh TikTok chính thức của mình là Cô Ba Bình Dương Channel và Facebook chính thức là Cô Ba Bình Dương Channel bí quyết nấu ăn. Những kênh có tên nhại theo lấy danh nghĩa và video của mình cắt xén để re-up đều là giả mạo. Mong các bạn hết sức chú ý khi follow TikTok và Facebook Cô Ba Bình Dương. Xin chân thành cảm ơn. Khi hành tỏi đã dậy mùi thơm thì mình cho nước sốt đã pha lúc nãy vào. Đảo đều và đun cho đến khi hỗn hợp sôi nhẹ thì mình bỏ cá vào rim ha. Lúc này mình giảm lửa nhỏ cho cá thấm đều gia vị. Dùng muỗng mình rưới nước sốt nóng lên mình cá nha các bạn. Rim trong khoảng 5 phút. Bây giờ mình rưới thêm 2 muỗng cà phê bột năng đã pha lúc nãy để nước sốt được sánh lại. Đợi nước sốt sôi lên và sánh quyện như thế này là được rồi đó các bạn. Mình dọn ra đĩa nè, rắc thêm một chút tiêu và hành lá cho thơm, rồi mời gia đình cùng thưởng thức thôi các bạn. Món ăn với phần cá thấm gia vị thơm ngon, chua cay mặn ngọt vừa phải, lớp da chiên giòn hấp dẫn giúp phần gia vị được thấm đậm đà hơn. Phần thịt cá bên trong ngọt mềm không bị khô sau khi chiên. Với mẹo nhỏ giúp chiên cá không văng dầu và ít tốn dầu này, chúc các bạn tự tin hơn khi vào bếp nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.